Đứng bên bếp lửa ấm lắm nha cả nhà. Nay mình đi về vùng nông thôn này, cả nhà nhìn thấy chưa? Lạnh quá, tối thui thù lùi. Đây nhà hàng này. Đấy, đúng nông thôn đấy, lạnh lắm. Muốn quay cảnh nông thôn nhưng mà lạnh quá cả nhà, không quay được, lạnh. Đi vào thôi. Lạnh quá cả nhà. Lạnh quá.